chào, rất vui khi gặp lại các bạn trong video mới của mình. Để tiếp nối với chuyến du lịch đi về miền Bắc Việt Nam, thì sau khi ở Hạ Long, gia đình mình đi xe khách đến Ninh Bình. Ninh Bình là một tỉnh ở phía nam đồng bằng sông Hồng, nổi tiếng với phong cảnh núi đá vôi, làng Tam Cốc và quần thể danh lam thắng cảnh Tràng An, được UNESCO công nhận là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới. Các bạn hãy theo dõi video để xem gia đình mình sẽ tham quan những đâu ở Ninh Bình nhé. Điểm tham quan đầu tiên của gia đình mình là đền Thái Vi. Đền Thái Vi thuộc hành cung Vũ Lâm, căn cứ quân sự quan trọng được vua Trần Thái Tông xây dựng tại Ninh Bình, cố đô của Đại Việt vào thế kỷ 14 để chuẩn bị lực lượng cho cuộc kháng chiến chống giặc Nguyên Mông lần thứ hai. Ngoài ra, hành cung Vũ Lâm nói chung và đền Thái Vi nói riêng cũng gắn liền với sự kiện vua Trần Thái Tông xuất gia tu hành trước khi dời lên núi Yên Tử. Có thể nói, thời kỳ hưng thịnh lớn nhất của Phật giáo Việt Nam là vào thời nhà Trần, đặc biệt là từ thời vua Trần Thái Tông. Đó là lý do mà du khách có thể tìm thấy nhiều ngôi chùa, đền cổ trong hành cung Vũ Lâm. Một trong số đó phải kể đến đền Thái Vi, một trong số ít ngôi đền gần như còn nguyên vẹn cho đến ngày nay. Khi đến thăm đền, các bạn sẽ có cơ hội được xem cụ Chu Văn Thiêm, người thủ từ đền Thái Vi biểu diễn nhạc cụ dân tộc. Điểm đến thứ hai của gia đình mình là chùa Bích Động.
nằm trên dãy núi Ngũ Nhạc Sơn, thuộc xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình. Phong cảnh xung quanh chùa Bích Động rất hữu tình. Có thể nói cảnh quan tuyệt vời là sự kết hợp hài hòa giữa hang động đẹp lạ và núi đá hiểm trở. Bao quanh là đầm lầy cùng với nhiều loài cây, hoa đặc trưng đã tạo thành một khối thống nhất, một vẻ đẹp hoài cổ đầy ấn tượng. Địa điểm đầu tiên trong ngày thứ hai mà gia đình mình ghé thăm là Đan viện Châu Sơn, hay còn gọi là Đan viện Thánh Mẫu Châu Sơn, là một đan viện Si Tô tọa lạc tại xã Phú Sơn, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình. Đan viện Châu Sơn được xây dựng vào năm 1939, nằm trên một vùng núi yên tĩnh, được thiết kế theo phong cách Gothic với tường bao xung quanh dài 0,6 m, có cột dày 1,2 m, tạo sự ấm áp vào mùa đông và mát mẻ vào mùa hè. Khuôn viên đan viện được trồng nhiều cây xanh và được trang trí độc đáo với những khu vườn đá thu nhỏ, cây xanh, những tác phẩm điêu khắc tinh xảo, tượng các vị thánh. Ngoài ra, đan viện còn có vườn đá trứng nhân tạo, giếng ngầm hay hang đá phía sau đan viện. Bạn sẽ có cảm giác như là vào khu vườn cổ tích với tòa lâu đài cổ ẩn mình giữa rừng cây xanh tươi. Điểm đến thứ hai của gia đình mình trong ngày hôm nay là Vườn Quốc gia Cúc Phương. Vườn Quốc gia Cúc Phương được thành lập vào năm 1962 và là vườn quốc gia đầu tiên và lớn nhất của Việt Nam. Đây là môi trường sống có nhiều loài động thực vật, bao gồm những cây hàng ngàn năm tuổi, vườn thực vật và rất nhiều loài chim, động vật có vú, bò sát và nhiều loài bướm đầy màu sắc. Hai khu bảo tồn động vật cũng nằm ở đây. Time for an argument, and a time to cry over spilled milk. Batteries full charged in, believe or not, you're a death with wind. So the plan B was set out. Trust yourself when no one else does. Stop holding up a battle. Claim the place you want. Brave it out, it's hard sometimes to see beyond when everything around you seems to be lost. Am I right, am I right, am I right? Jump off the bed, you're ready to start. The pressure, your adrenaline sparks. Fight forward to deserve, 'cause you're high. Still alive, still alive, still alive. Still alive, still alive, still alive. Yeah. Still alive, still alive, still alive. Fight forward to deserve, 'cause you're high. Still alive, still alive, still alive. Stand out from the crowd. Remember to always watch out. Take the lead and use your instinct, though they may be deceiving. STRIVING, repeat, repeat it after me. STRIVING, thumbs up, yeah, you can reach for the stars.
sometimes to see beyond when everything around you seems to be lost. Ngày cuối cùng ở Ninh Bình thì buổi sáng gia đình mình tham quan Tràng An. Tràng An là một khu danh lam thắng cảnh nằm ở tỉnh Ninh Bình, miền Bắc Việt Nam. Nó được đặc trưng bởi cảnh quan núi đá vôi. Năm 2014, Tràng An được UNESCO công nhận là di sản thế giới vì vẻ đẹp thiên nhiên nổi bật và ý nghĩa văn hóa. Quần thể danh thắng Tràng An là nơi có nhiều đền chùa, làm tăng thêm vẻ đẹp và tầm quan trọng về mặt văn hóa. Có 3 tuyến đường thuyền khác nhau ở Tràng An, mỗi chuyến tham quan các hang động và đền thờ khác nhau, với độ dài và thời gian khác nhau. Gia đình mình lựa chọn tuyến 3 để tham quan vì đây là tuyến đường được nhiều người dân địa phương đánh giá cao và lựa chọn hàng đầu ở Tràng An. Tuyến 3 là tuyến đường dài nhất và toàn diện nhất trong 3 tuyến đường thuyền chính. Tuyến số 3 đưa du khách đi qua 3 hang động và 3 địa điểm tâm linh trong một hành trình khép kín, kéo dài khoảng 3 tiếng đồng hồ. Điểm tham quan đầu tiên trong tuyến 3 là đền Trình. Trình trong đền Trình nghĩa là trình diện. Ngôi đền này đã có cách đây hơn 1000 năm. Đền còn được gọi với cái tên khác là Phủ Đột, mang kiến trúc xây theo hình chữ đinh. Trải qua nhiều lần tu sửa thì đến nay đang thờ tứ trụ triều đình của nhà Đinh. Cả 3 ngài đều là công thần, cùng vua Đinh Tiên Hoàng dẹp loạn 12 sứ quân, thống nhất đất nước và đưa nhà vua lên ngôi, lập nên nước Đại Cồ Việt. Phía trước đền có 2 con cá chép đá cỡ lớn, bên dưới là rất nhiều cá chép được người trông coi đền thường xuyên trông nom và cho ăn.
Điểm đến tiếp theo trong tuyến 3 là đền Suối Tiên, nơi thờ thánh Quý Minh Đại Vương và phu nhân. Đầu xuân hàng năm, người dân địa phương đều tổ chức hội thánh Quý Minh Đại Vương. Mọi người đều cùng rước kiệu trên sông, trăm thuyền nối đuôi, xuyên 10 hang động vào Suối Tiên. Mục đích của lễ hội là để cầu mong quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mùa màng tốt tươi, người người hạnh phúc. Like the head and then the
Fucking wings. Mountain Phoenix. Mountain Fucking bird. Điểm đến cuối cùng trong tuyến 3 là hành cung Vũ Lâm. Đây là căn cứ quân sự của nhà Trần và nằm trong vùng lõi của quần thể danh thắng Tràng An. Tại đây, các vua thời đầu nhà Trần đã xây dựng căn cứ địa để củng cố lực lượng phản công, giải phóng Đại Việt trong chiến đấu chống quân Nguyên Mông lần thứ 2 và 3. Bên cạnh đó, hành cung Vũ Lâm còn gắn liền với sự kiện các vua nhà Trần xuất gia tu hành, mở mang Phật giáo. Hành cung gồm có 7 đền thờ. Trên đường về bến thuyền, gia đình mình được đi ngang qua địa điểm quay bộ phim Công, đảo Đầu Lâu. Trước đây, du khách sẽ đi thuyền đến đảo Công, nơi từng được sử dụng làm bối cảnh cho bộ phim nổi tiếng Kong Skull Island, trước khi kết thúc chuyến tham quan. Tuy nhiên, để bảo vệ môi trường tự nhiên, địa điểm này hiện đang đóng cửa. Sau khi tham quan Tràng An, gia đình mình ghé thăm chùa Bái Đính. Chùa Bái Đính ở tỉnh Ninh Bình là một trong những điểm đến tôn giáo nổi tiếng nhất ở Việt Nam. Nằm gần danh thắng Tràng An, không thể phủ nhận, đây là địa điểm không thể bỏ qua đối với những người yêu thích văn hóa. Chùa Bái Đính nổi tiếng là một trong những ngôi chùa lớn nhất Đông Nam Á.
Nơi cuối cùng mà gia đình mình ghé thăm trong ngày hôm nay là cố đô Hoa Lư. Là thủ đô đầu tiên của Việt Nam, cố đô Hoa Lư nổi tiếng với những địa danh kiến trúc và lịch sử phong phú. Năm 968, vua Đinh Bộ Lĩnh của Đại Cồ Việt, tên cổ của Việt Nam, xây dựng kinh đô ở Hoa Lư và cai trị đến năm 980. Sau đó, Hoa Lư còn tồn tại gần 31 năm qua thời Lê và thời Lý. Năm 1010, vua Lý Thái Tổ dời đô về Thăng Long, Hà Nội ngày nay. Hoa Lư trở thành cố đô với nhiều ngôi chùa, di tích lịch sử được bảo tồn ở Việt Nam.